Dạ, xin chào anh em nhé. Em ở Đức Chiên Auto. Nay nay em giới thiệu với anh em bộ Titan Black và bộ F10 độ trên Corolla Altis nhé. Dạ, đây là ánh sáng cốt của nó đây ạ. Đây là pha đây ạ. Dạ, xin chào anh em nhé. Anh em có nhu cầu đến với em nhé. Em ở lô 1.11 Ngô Quyền ạ, và số 14 Ngô Quyền nhé. Dạ, xin chào anh em ạ.